Chú Hùng ơi, cháu muốn chụp một bộ ảnh sexy một tí, nhưng mà phải giống ca sĩ rồi, như kiểu chip vô cũng được. Mời anh vào tim của em xem có gì nào, có gì nào. Chú Hùng ơi, chú Hùng, cháu muốn chụp một bộ ảnh gợi cảm, quyến rũ, nhưng mà không có ngực. Chú Hùng ơi, cháu mới bị thất tình. Cháu muốn chụp một bộ ảnh quyến rũ để cho nó phải hối hận khi đã bỏ cháu. Chú Hùng ơi, chú với cháu có kiểu sexy nhưng vẫn kín đáo. Chúng nó chê cháu là chỉ biết bán thuốc chứ làm gì. Chú có thể chụp cho cháu một bộ ảnh thật ngầu, thật sexy với cái áo blue này được không? Để cho chúng nó biết thế nào là dược sĩ thương. Chú Hùng ơi, chú Hùng, chúng nó chê tóc cháu xấu. Chú để chú cho cháu một bộ ảnh thật là đẹp nhưng mà phải liên quan đến màu hồng chú nhá. Em gì ơi, em gì ơi, ở lại và yêu được không, yêu được.